không để ý đến cái bạn này, bạn ấy chơi luôn một cái mầm đâm từ dưới nước đi lên, thẳng đây. Còn cái bạn này là ra ba lá sau khi đưa vào trong này. Thế nên thú vị, thỉnh thoảng phải rửa đi không thì cũng bị bụi như thường. Hãy trồng những cây thủy sinh như này. Cây này nó vừa trồng ở dưới đất được mà nó vừa sống ở dưới nước được tốt. Giống hệt cái cây thành công thắng lợi này. Đã thỏa mãn ước mơ bỏ cây đu đủ đi, thay vào đây là cây sung ước mơ. Cứ loay hoay mãi và cuối cùng cũng trồng được một cây sung. Cứ trồng cái đã, chưa biết bao giờ có quả. Đây, đang tính hôm nay dỡ các bạn này ra xong cho các bạn vào nước. Bạn ra một tức là ra rễ rồi, tôi cho các bạn này vào nước đi. Hãm lại cái quá trình phát triển của các bạn này lại. Chứ để ra đây các bạn sẽ mọc rễ dài cho các bạn phát triển đùng đùng bây giờ. Nó cứ để thêm nhỉ. Phát triển mạnh lên tí nữa.